Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Doctor Trần Hiệu. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học cái chương mới, đó là chấn thương bụng kín. Đây là một mật bệnh cấp cứu ngoại khoa rất phổ biến ở các trung tâm hồi sức cũng như là các phòng cấp cứu. Đòi hỏi người bác sĩ không chỉ có một nền tảng kiến thức vững chắc về mặt chẩn đoán và điều trị, mà đòi hỏi người bác sĩ phải có một cái trái tim lạnh và một cái đầu lạnh. Nhớ nhé, không phải là một trái tim nóng và một cái đầu lạnh đâu. Nghĩa là phải bản lĩnh, phải quyết đoán, phải xử trí nhanh chóng, kịp thời và chính xác. Vì bệnh nhân đến với chúng ta ở trong tình trạng rất cấp tính, la hét, chửi bới, máu chảy, nôn mửa, gậy gộc, thậm chí có cả côn đồ giang hồ cầm dao kề xung quanh. Do đó chúng ta phải có một chiến thuật xử lý đúng đắn, kịp thời, cứu sống tính mạng bệnh nhân và hạn chế thấp nhất mức xảy ra tai biến và di chứng của chấn thương, cũng như bảo vệ bản thân khỏi những yếu tố gây hại và lây nhiễm chéo từ bên ngoài. Tương tự như các bài trước thì bài này chúng ta sẽ phải nắm được 3 cái mục tiêu. Thứ nhất là nắm được cách viết chẩn đoán chấn thương bụng kín. Thứ hai là biết cách bệnh luận chấn thương bụng kín. Và thứ ba là biết cách xử trí cũng như nắm được quy trình điều trị cho chấn thương bụng kín. Rồi, trước hết chúng ta phải nắm được một số khái niệm quan trọng sau. Một là chấn thương hoặc vết thương thành bụng, có nghĩa là chỉ tổn thương ở thành bụng thôi, mà không có tổn thương ở các tạng bên trong ổ bụng, bao gồm máu tụ thành bụng, dập hoặc rách cân cơ thành bụng, hoặc là thoát vị thành bụng rồi chấn thương, vân vân. Hay là chấn thương bụng kín, có nghĩa là tổn thương của các tạng trong bụng mà có hai hội chứng quan trọng cũng như hay gặp nhất, đó là hội chứng chảy máu trong ổ bụng và hội chứng viêm phúc mạc. Và có thể chúng ta gặp cả hai hội chứng đồng thời hoặc là không có, ví dụ như là chỉ vỡ gan trong bao. Ba là vết thương thấu bụng, có nghĩa là tổn thương gây xuyên thủng thành bụng đi qua lớp phúc mạc thành và vào trong ổ bụng và gây nên tổn thương cho các tạng ở trong ổ bụng. Tương tự như trên, chúng ta có hai hội chứng điển hình là chảy máu trong ổ bụng và viêm phúc mạc, hoặc là cả hai. Nhớ cho tôi là để kết luận được chỉ chấn thương hoặc vết thương thành bụng đơn thuần thì cần phải thời gian theo dõi và rất nhiều yếu tố để xem xét cũng như là biện luận mới kết luận được cuối cùng là chỉ là tổn thương ở thành bụng thôi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bước vào mục tiêu số 1, cách viết chẩn đoán chấn thương bụng kín. Vì có các bệnh cảnh lâm sàng đa dạng của chấn thương mà chúng ta có cách viết sau. Cách viết thứ nhất, chúng ta viết 1, chấn thương bụng kín, gạch ngang, chảy máu trong ổ bụng hoặc viêm phúc mạc, và mức độ kèm theo gạch ngang vỡ tạng nào và mức độ bao nhiêu. Ví dụ vỡ gan phải độ 3. Ở đây tôi đề hai cái dấu ngoặc ở đây, có nghĩa là có thể có hoặc là có thể không. Nếu có chảy máu trong ổ bụng hoặc viêm phúc mạc thì chúng ta viết vào. Nếu chúng ta biết rõ tổn thương ở cơ quan nào thì chúng ta viết vào. Nếu không có thì cho tôi ghi là nghi vỡ gan, hoặc là nghi vỡ lách, hoặc là khả năng vỡ gan lách, hoặc là khả năng rách mạch mạc treo, vân vân. Mục thứ tư chúng ta phải ghi đó là ghi tổn thương các cơ quan khác do chấn thương, ví dụ như là gãy hở độ 3 đầu dưới xương quai bên phải, vân vân. Mục thứ 5 chúng ta cần ghi đó là nguyên nhân. Ở đây Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn rõ rồi. Chúng ta ghi rõ nguyên nhân và cơ chế chấn thương, ví dụ tai nạn xe máy đâm vào ô tô, hoặc là ngã từ giàn giáo 5 mét, vân vân. 6 là chúng ta ghi phương pháp điều trị và thời gian điều trị. Số 8 chúng ta không được quên, đó là ghi các bệnh nền, bệnh kết hợp mà bệnh nhân đã có từ trước, ví dụ như đái tháo đường type 2 hoặc là tăng huyết áp. Với cái bệnh cảnh thứ hai, chúng ta áp dụng cái cách ghi thứ hai. Khi bệnh nhân có đa chấn thương thì chúng ta ghi đa chấn thương, sau đó chúng ta cộng với cách viết 1. Nhưng chú ý viết chấn thương nào nặng hơn thì chúng ta viết đầu tiên. Ví dụ chấn thương ngực kín, gạch ngang, chảy máu, khoang màng phổi trái mức độ nặng, sau đó chúng ta mới viết tới chấn thương bụng kín, hoặc ngược lại. Cách viết thứ ba là nếu bệnh nhân có sốc thì chúng ta viết như sau. Sốc cộng với kiểu sốc, ví dụ như là sốc mất máu, sốc nhiễm trùng nhiễm độc, hoặc là sốc đa chấn thương cộng với mức độ của sốc.
và chúng ta cộng với cách viết 1 hoặc cách viết 2 ở phía sau. Tiếp theo là mục tiêu thứ hai, chúng ta phải biết cách biện luận được chẩn đoán chấn thương bụng kín. Tương tự như trong các video tôi đã hướng dẫn về ung thư dạ dày, ung thư đại tràng và ung thư đại cương. Nếu các bạn quên rồi hoặc chưa xem, các bạn xem lại cho tôi. Ở đây chúng ta dựa vào 3 yếu tố, đó là yếu tố cơ chế chấn thương, lâm sàng và cận lâm sàng. Nhớ cho tôi, với chấn thương thì khi biện luận phải khai thác được yếu tố chấn thương. Và 3 yếu tố này có giá trị về mặt chẩn đoán, tiết lượng và theo dõi. Tiếp theo, tôi sẽ trình bày về cách áp dụng để chẩn đoán nhanh khi các bệnh nhân chấn thương đến với chúng ta, để chúng ta xử lý trong tình huống khẩn cấp. Còn về mặt dạy học hoặc mô phạm hoặc khi đi thi thì tôi sẽ trình bày kỹ các yếu tố. Đặc biệt là các bạn chú ý là những trường hợp khó, trường hợp phải hội chẩn, phải tranh cãi, phải tố tụng, thì các bạn ghi cho tôi càng kỹ, càng mô phạm càng tốt. Vì chấn thương, tai nạn, đâm chém rất hay có kiện cáo. Ở cách 1, nếu chấn thương bụng kín mà có hội chứng chảy máu trong ổ bụng và viêm phúc mạc điển hình trên lâm sàng, hoặc là chúng ta đã có tư liệu trong tay chẩn đoán vỡ tạng nào trong ổ bụng rồi, đó là yếu tố trong chẩn đoán 2 và yếu tố 3. Tôi ghi rất rõ đây rồi, các bạn nhìn thấy đây. Thì chúng ta chỉ cần biện luận chấn thương bụng kín bằng yếu tố chấn thương vào vùng bụng hoặc là vào gần bụng, không có vết thương thấu bụng, cộng với yếu tố 2 và hoặc yếu tố 3. Sau đó chúng ta đi biện luận yếu tố 2 và yếu tố 3. Trường hợp thứ hai, nếu không có yếu tố 2 và yếu tố 3 mà có tổn thương cơ quan trong ổ bụng nhưng không rõ ràng, hoặc là chỉ tổn thương ở dạng đụng dập, thì lúc này cần biện luận và phân biệt xem có phải chấn thương bụng kín hay không, hay là tổn thương thành bụng đơn thuần. Thì lúc này cần phải áp dụng cách biện luận chi tiết mà tôi sẽ trình bày sau đây nha. Và các bạn nhớ đây là trường hợp khó. Thứ nhất là chúng ta sẽ biện luận xem bệnh nhân có chấn thương bụng kín hay không. Chúng ta dựa vào 3 yếu tố. Một là cơ chế chấn thương. Thì chấn thương bụng kín hay do các vật tù đập vào bụng, hay là gặp do là tay lái xe máy, hoặc do đập bụng vào vô lăng ô tô, hoặc là do bị đánh vào vùng bụng, và hay gặp nhất là chồng đánh vợ. Mà kỳ lạ hơn là chúng tôi có gặp bệnh nhân kể là khi bế con bị con đạp vào bụng ở vùng lách cũng gây vỡ lách. Thế nhưng có những anh thì đánh vợ đến vỡ gan vỡ lách mà cũng chả dám nhận. Rồi cũng hay gặp bệnh nhân bị ngã cao hay ngã giàn giáo, hoặc là bị ô tô đâm chèn qua người. Ở những cái ca này thì hay gặp đa chấn thương và nguy cơ tử vong rất cao, diễn biến rất cấp tính và tối khẩn cấp. Ở đây chú ý những khai thác phải nhớ đến 3 cơ chế chính trong chấn thương bụng kín. Đó là lực ép trực tiếp, lực xoắn vặn và lực trà sát nghiền nát. Yếu tố chẩn đoán tiếp theo đó là lâm sàng và xét nghiệm. Cả hai yếu tố này chúng ta phải dựa trên những triệu chứng của tổn thương ở thành bụng và tổn thương của các cơ quan trong ổ bụng mà không có vết thương thấu bụng. Ví dụ thông qua nhìn sờ, mà thường là nhìn và sờ là chính. Vì cấp tính, vì bệnh nhân dãy dụa kêu la nên chúng ta không thể ngồi chúng ta gõ và chúng ta nghe được nữa. Chúng ta thấy có vết chày sát, vết bầm tím, vết tụ máu, hoặc biến dạng trên thành bụng, hoặc là khu vực lân cận của bụng. Ví dụ như là khung chậu ở phần thấp của lồng ngực, hoặc là cột sống thắt lưng. Với những tổn thương trong ổ bụng cụ thể là yếu tố 2 và yếu tố 3 trong chẩn đoán, thì chúng ta sẽ biện luận ở những cái slide tiếp theo đây. Rồi, ở slide này tôi hướng dẫn cho các bạn là cách biện luận hội chứng chảy máu trong ổ bụng. Các bạn chú ý là với hội chứng chảy máu trong ổ bụng và hội chứng viêm phúc mạc, tôi sẽ trình bày ở một bài riêng về hai cái hội chứng này. Còn trong chấn thương bụng kín, vì nó mang những nét đặc trưng riêng, cũng những yếu tố đặc biệt riêng cần phải chú ý, nên tôi sẽ nói rõ những nét đặc trưng, đặc sắc của hai cái hội chứng này trong chấn thương bụng kín, cũng như là dựa trên 3 cái yếu tố là lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố chấn thương để chúng ta chẩn đoán. Đầu tiên chúng ta nói về lâm sàng, thì chia ra toàn thân và tại chỗ, có nghĩa là tại ổ bụng. Về toàn thân,
Ở đây nhớ cho tôi nói đến chấn thương hay chảy máu cấp tính là phải nói tới hội chứng mất máu cấp. Đó là sự giảm đột ngột của khối lượng thể tích tuần hoàn. Tiếp theo đó chúng ta mới tính đến thiếu máu. Tùy theo mức độ mà chúng ta có thể gặp là từ toàn thân ít biến đổi, hoặc đến những rối loạn nặng như sốc mất máu, mạch nhanh, huyết áp tụt, hoặc là hôn mê, vân vân. Ở slide sau tôi sẽ nói rõ. Tại ổ bụng, các triệu chứng để biện luận cho hội chứng này bao gồm các tổn thương trên thành bụng ở vị trí các tạng đặc, ví dụ như xây sát, bầm tím, đau tại chỗ tổn thương, chiếm đến 80% khả năng là sẽ vỡ các tạng đặc ở dưới nó. Và đây cũng là một gợi ý cho chảy máu trong. Tiếp theo là các triệu chứng của tràn dịch ở bụng, mà cụ thể là tràn máu ở bụng, ví dụ như là bụng trướng, đau tức, gõ đục vùng thấp. Có thể chúng ta sẽ gặp các triệu chứng của giả viêm phúc mạc như đau lan tỏa trong ổ bụng, cảm ứng phúc mạc, có sốt, mà chú ý cho tôi là sốt nhẹ. Và có thể gặp phản ứng cơ thành bụng nhẹ. Và rõ ràng nhất là chúng ta chọc giò ra dịch máu không đông. Rồi, nếu chọc giò ra dịch máu đông thì có phải chảy máu trong ổ bụng không? Có tại sao mà không có tại sao? Vì khi về mặt kinh điển thì các thầy ngày xưa vẫn cứ nói, cứ dạy là máu trong ổ bụng là máu không đông. Và sinh viên năm nào đi thi cũng đều bị hỏi những câu như vậy. Các bạn có ý kiến gì về vấn đề này thì cứ comment phía dưới video, tôi sẽ giải đáp thắc mắc sau. Ở đây chú ý cho tôi, nếu chọc dịch ra dịch máu mà loại trừ được viêm phúc mạc hay không. Yếu tố xét nghiệm thì đầu tay đó chính là siêu âm nhá. Các bạn xem trong rất nhiều tập phim truyền hình rồi, ví dụ như là về bác sĩ, người thầy y đức, bác sĩ thiên tài vân vân, thì người ta hay nhắc tới là FAST, tức là làm siêu âm trọng tâm trong chấn thương. Mục tiêu để phát hiện xem có tràn máu, tràn dịch ở khoang nào hay không, và bước đầu định hướng được cho chẩn đoán và điều trị. Chúng ta có thể áp dụng ngay ở cạnh giường cho bệnh nhân, nhất là những bệnh nhân có sốc. Tiếp theo là MSCT rất có giá trị để chẩn đoán, không chỉ là chẩn đoán chảy máu trong ổ bụng mà còn định hướng tổn thương tạng cụ thể và các tổn thương kết hợp, và định hướng cho chúng ta chẩn đoán mức độ tổn thương. Có giá trị về chẩn đoán, về tiên lượng, về điều trị. Tuy nhiên MSCT chỉ thực hiện được khi bệnh nhân có huyết động ổn định. Về xét nghiệm máu thì cho thấy mức độ mất máu và thiếu máu. 3 yếu tố chúng ta nói tới là red blood cell, hemoglobin và hematocrit. Với nước tiểu để xem bệnh nhân có blood trong nước tiểu hay không. Nên với bệnh nhân chấn thương vào thì làm ơn hãy để ý khám xét nước tiểu dùm cho tôi. Rồi tiếp theo là chúng ta xét đến cái yếu tố chấn thương. Đó là những cái vật gây chấn thương có bề mặt tù, bề mặt tiếp xúc lớn và chấn thương vào hoặc là gần vị trí các tạng đặc. Ở slide tiếp theo là chúng ta sẽ biện luận ở cái mức độ của chảy máu trong ổ bụng hay là mức độ mất máu cấp. Ở đây chúng ta dựa trên tiêu chuẩn của Hiệp hội Chấn thương Mỹ đưa ra một cái bảng sau, gồm có mức độ là máu mất và phần trăm máu mất. Cái này ước lượng dựa trên siêu âm, chọc dẫn lưu ổ bụng và trên CT ổ bụng. Về mạch, về huyết áp, về tần số thở và trạng thái toàn thân. Tương ứng chúng ta có 4 cái mức độ mất máu. Tôi ghi rõ cho 4 cái màu. Về khối lượng mất máu thì độ 1 là dưới 700ml, độ 2 là 750 đến 1500, độ 3 là 1500 đến 2000 và độ 4 là trên 2000ml. Từ đó quy ra phần trăm mất máu tương ứng từ dưới 15 đến 30, 30 đến 40 và trên 40% tương ứng cho mức độ 1, 2, 3 và 4. Về mạch có 4 mức độ tăng dần từ dưới 100, 100 đến 120, 120, 140 và lớn hơn 140 lần trên phút. Về huyết áp người ta chia ra chỉ có hai cái mức. Về bình thường là cho độ 1 hoặc tăng cho độ 1. Và các mức độ 2, 3, 4 là huyết áp giảm. Về nhịp thở người ta chia ra từ 14 đến 20, 20, 30, 30, 40 và lớn hơn 40 lần trên phút tương ứng cho các mức độ
1, 2, 3, 4. Về trạng thái toàn thân, tâm thần kinh, mức độ 1 thì lo lắng ít, mức độ 2 thì lo lắng vừa, mức độ 3 thì kích thích hoặc là lú lẫn, còn mức độ 4 thì là hôn mê. Tới đây hết bảng phân độ theo Mỹ. Ngoài ra khi các bạn có thể tham khảo và xét nghiệm máu khi chúng ta đã có những cái xét nghiệm máu rồi. Tuy nhiên các bạn chú ý là xét nghiệm máu có thể không phản ánh trung thực mức độ mất máu vì nhiều nguyên nhân. Các bạn hãy suy nghĩ và comment phía dưới video nha. Các mức độ tôi ghi rõ ở đây rồi. Các bạn có thể dừng video và xem thêm. Tương tự cũng chia thành 4 mức độ và dựa trên red blood cell, hemoglobin và hematocrit. Tiếp theo chúng ta nói tới hội chứng viêm phúc mạc trong chấn thương bụng kín. Để chẩn đoán chúng ta cũng dựa trên lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố chấn thương. Với lâm sàng chúng ta cũng chia thành triệu chứng toàn thân và tại chỗ của hội chứng, nhiễm trùng, nhiễm độc nếu có, bệnh nhân có thể có mạch nhanh, huyết áp tụt, lú lẫn, hôn mê vân vân, hoặc là không có. Về triệu chứng tại chỗ thì nếu có hội chứng viêm phúc mạc điển hình, chúng ta sẽ gặp đau liên tục, đau tăng dần từ khu trú vị trí tổn thương, sau đó lan ra khắp ổ bụng, phản ứng cơ thành bụng cũng như thế. Và Blomberg nha, rất ít tôi thực hiện cái dấu hiệu Blomberg này vì ở trong chấn thương bụng kín người ta cũng rất ít làm, vì lúc đấy bệnh nhân đang đau, đang giãy giụa và có các tổn thương thành bụng nữa. Nếu chúng ta làm thì người ta gọi là total, tức là hành xác cho bệnh nhân, nên chúng ta cũng không cần thiết phải làm triệu chứng đó. Tuy nhiên nhá, ở chấn thương bụng kín thì hội chứng viêm phúc mạc là sẽ khó điển hình, khó phát hiện ra vì bệnh nhân đến sớm trong vài giờ đầu. Có rất ít cái triệu chứng mà để chúng ta chẩn đoán, hoặc là bị triệu chứng của hội chứng chảy máu trong và các triệu chứng của đã chấn thương, sốc hoặc tổn thương thành bụng làm lu mờ đi. Do đó lúc này chúng ta cần dựa trên các yếu tố khác để chẩn đoán, mà tôi đã viết rất rõ cho hội chứng viêm phúc mạc rồi. Nếu các bạn không quen nghe bằng tiếng Anh thì các bạn có thể xem thêm phụ đề bằng tiếng Việt ở phía dưới nhá. Ở đây chúng ta phải theo dõi bệnh nhân, và đặc biệt trong quá trình theo dõi thì khi hội chứng viêm phúc mạc trên 7 giờ thì có thể thể hiện trên lâm sàng bằng bụng trướng tăng dần lên, bệnh nhân có nôn, có bí trung đại tiện, có phản ứng rõ ràng hơn. Hoặc là ở đây chúng ta sẽ tiến hành siêu âm, chúng ta chọc giò để đánh giá xem bệnh nhân có bị viêm phúc mạc hay không. Có nhiều trường hợp vỡ đại tràng sau phúc mạc và đến sớm nên số lượng dịch không nhiều, hội chứng viêm phúc mạc không rõ. Lúc này đòi hỏi người bác sĩ cần phải thành thạo siêu âm và chọc giò thì mới có thể chẩn đoán được. Do đó nếu chúng ta chọc giò ra dịch đục, dịch tiêu hóa hoặc phân thì chẩn đoán viêm phúc mạc dễ rồi. Trừ khi là anh chọc vào ruột thì không nói làm gì. Nhưng nếu chúng ta chọc hút ra mà không ra dịch viêm phúc mạc, phía trước tôi nói ở hội chứng chảy máu trong rồi, thì chúng ta cũng chưa loại trừ được hoàn toàn, và có thể chúng ta chọc giò thêm ở các vị trí khác nữa. Và nếu vẫn không rõ thì chúng ta tiếp tục theo dõi ở trên lâm sàng. Tiếp theo là chúng ta căn cứ vào các yếu tố xét nghiệm. Với siêu âm thì là phương tiện không chỉ giúp cho chúng ta có những hình ảnh gợi ý về viêm phúc mạc, ví dụ như là khí, là dịch tự do, là dây, thành ruột, khu trú, mà còn là phương tiện giúp chúng ta chọc giò dịch, đặc biệt là trong các trường hợp bệnh nhân đến sớm và vỡ đại tràng, vỡ tá tràng sau phúc mạc. Với MSCT thì những hình ảnh giúp ta chẩn đoán viêm phúc mạc gồm có dịch tự do, thâm nhiễm mỡ, khí tự do trong ổ bụng và dây thành ruột, dập thành ruột, khu trú. Các bạn chú ý cho tôi ở đây là dùng từ khu trú nha. Với xét nghiệm máu thì không giúp nhiều cho chúng ta chẩn đoán viêm phúc mạc, nhất là khi bệnh nhân đến sớm, điển hình. Nếu như cái bệnh nhân mà điển hình và bệnh nhân đến muộn thì chúng ta có hội chứng nhiễm trùng, nhiễm độc rõ. Và nếu chọc ra cái dịch mà dịch không rõ ràng nữa thì chúng ta cho làm xét nghiệm tìm bilirubin ở trong dịch. Ngoài ra chúng ta có thể tìm thêm amyla và lipase, kệ khuẩn nếu cần.
Yếu tố tiếp theo gợi ý cho chúng ta là bệnh nhân có thể viêm phúc mạc do vỡ tạng rỗng, là các vật chấn thương có diện tiếp xúc nhỏ tác động vào các vùng có tạng, và nhất là ở các bệnh nhân sau khi ăn uống no say và các vùng có tạng rỗng. Ví dụ đặc biệt ở Việt Nam thì mức độ tiêu thụ rượu bia phải nhất nhì thế giới rồi. Chúng tôi rất hay gặp những cái trường hợp vỡ ruột non hoặc vỡ bàng quang sau khi uống rượu, uống bia và bị tay lái xe máy đâm vào vùng hạ vị. Tiếp theo là chúng ta biện luận thành phần thứ 3 của chẩn đoán, đó là vỡ tạng nào. Ở slide này thì tôi sẽ chia thành vỡ tạng nào trong chảy máu trong ổ bụng, và slide sau sẽ nói rõ vỡ tạng nào trong viêm phúc mạc. Cũng dựa trên 3 yếu tố để chẩn đoán, đó là lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố chấn thương. Về lâm sàng thì có toàn thân và tại chỗ. Toàn thân thì có thể dựa vào mức độ nặng và tiến triển của mức độ mất máu mà nghĩ tới đó là tổn thương tạng nào. Ví dụ bệnh nhân có máu ngập ổ bụng, có sốc mất máu mức độ nặng, có tiến triển tối khẩn cấp ở ngay trong những giờ đầu trong chấn thương, thì khả năng đó là có những cái tổn thương mạch máu rồi. Và là có vỡ các tạng mà kèm theo tổn thương mạch máu cuống tạng, ví dụ là mạch máu chủ bụng, cuống gan, thận và lách, vân vân. Nếu máu chảy rỉ ra, huyết động không thay đổi thì khả năng chỉ là tụ máu dưới bao hoặc là đường vỡ nhu mô thông thường nha. Thế tại chỗ thì căn cứ trên cơ chế chấn thương thì có lực ép trực tiếp, lực xoắn vặn và lực nghiền nát trà sát. Thì do đó nếu có cơ chế chấn thương và chảy sát, bầm tím hoặc đau ở vùng gan thì có thể 99% là có đã chấn thương gan. Còn lại lực xoắn vặn và cơ chế gây tổn thương thì có thể gây tổn thương của cuống gan. Tiếp theo là cái yếu tố xét nghiệm dựa trên siêu âm và MSCT nha. Cả siêu âm và MSCT đều cho chúng ta hình ảnh trực tiếp và gián tiếp của tạng bị tổn thương. Đó là dịch tự do, đó là hình ảnh chỉ điểm của cạnh tổn thương. Ví dụ có máu ở quanh lách, có máu cục xung quanh lách thì chúng ta nghĩ tới chấn thương lách. Và dựa vào những ảnh trực tiếp của các đường vỡ, tụ máu hoặc dấu hiệu đang chảy máu từ các tạng đó. Trên xét nghiệm máu cũng giúp cho chúng ta chẩn đoán được tạng nào bị tổn thương. Ví dụ trong chấn thương gan thì có GOPT, GOT và GPT tăng. Đó. Chấn thương tụy thì có amylase, lipase tăng. Xét nghiệm nước tiểu thì có blood thì chúng ta nghĩ tới có tổn thương của tiết niệu rồi. Do vậy để chẩn đoán chính xác được vỡ tạng nào thì cần dựa trên những hình ảnh trực tiếp của MSCT và siêu âm. Nếu không có hình ảnh rõ ràng của tổn thương tạng nào trên MSCT và siêu âm thì khả năng nhiều là tổn thương từ mạc treo hoặc sau phúc mạc, hoặc là từ vỡ xương cột sống, xương chậu và tràn ra sau phúc mạc và vào khoang phúc mạc. Và lúc này các yếu tố lâm sàng cũng như yếu tố chấn thương giúp ta định hướng được tổn thương tạng nào. Nếu như không có rõ các tổn thương trên CT thì chúng ta ghi chẩn đoán là chảy máu trong ổ bụng nghi do vỡ hoặc rách tạng nào đó, ví dụ như rách mạch mạc treo ruột non. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách biện luận vỡ tạng nào trong hội chứng viêm phúc mạc, cũng dựa trên 3 yếu tố lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố cơ chế chấn thương. Về mặt lâm sàng chia ra toàn thân và tại chỗ. Và nếu triệu chứng của hội chứng nhiễm độc tiến triển nhanh hoặc nặng và khả năng đó là vỡ đại tràng, và ngược lại là vỡ ruột non. Các triệu chứng tại chỗ của ổ bụng cũng như vậy nha. Có các triệu chứng lâm sàng ở các vị trí tạng tổn thương tương ứng và cố định, ví dụ như là đại tràng lên, đại tràng xuống hay là tá tràng. Các triệu chứng ở hạ vị thì khả năng là vỡ bàng quang và vỡ ruột non, nhưng những triệu chứng ở thượng vị thì lại là khả năng là vỡ dạ dày hoặc tá tràng rồi. Tiếp đến là chọc giò ổ bụng, thì nếu chọc giò ra dịch phân thì khả năng là vỡ đại tràng, mà ra dịch ruột thì là vỡ ruột non rồi. Tiếp theo là triệu chứng xét nghiệm cũng dựa trên siêu âm và MSCT cho chúng ta những hình ảnh trực tiếp và gián tiếp, và từ siêu âm thì giúp chúng ta là chọc giò ổ bụng. Hình ảnh gián tiếp
thì tôi nói phía trước rồi nhá. Còn hình ảnh trực tiếp gồm có khí ở trong thành ruột ở vị trí nào, hoặc là vỡ hoặc mất liên tục ở vị trí nào. Ví dụ như là ở đại tràng hoặc ở ruột non. Với xét nghiệm máu thì chỉ cho chúng ta mức độ nhiễm độc. Ví dụ là nhiễm độc nặng và diễn biến nhanh thì khả năng là vỡ đại tràng rồi. Tiếp theo là cơ chế chấn thương nhá. Dựa trên cơ chế chấn thương, hướng chấn thương, vị trí chấn thương và các tạng rỗng thì ta nghĩ đó là tổn thương ở các tạng đấy. Ví dụ ngã đập cột sống lưng thì có thể là vỡ đại tràng, bị đạp vào mạng sườn phải thì có thể là vỡ đại tràng phải, vân vân. Chú ý kết quả của chọc sinh ổ bụng và hình ảnh trực tiếp của tổn thương tạng trên MSCT thì cho chúng ta chẩn đoán khẳng định. Nếu không có, chúng ta có thể loại trừ ngay không? Chúng ta không thể loại trừ ngay được mà phải quay về lâm sàng và về cơ chế chấn thương để định hướng nha. Và theo dõi. Lúc này thì nếu nghi ngờ chúng ta ghi chẩn đoán là gì? Viêm phúc mạc, nghi do vỡ hậu tràng. Tiếp theo tôi sẽ chỉ cho các bạn một số cái hình ảnh của chấn thương bụng kín trên siêu âm và MSCT. Các hình ảnh trực tiếp trên hai phương tiện này bao gồm có tụ máu trong nhu mô, tụ máu dưới bao, hình ảnh đường vỡ, hình ảnh đang chảy máu và dập nát đứt rời của tạng hoặc là tổn thương cuống mạch hoặc các mạch máu lớn. Những hình ảnh gián tiếp đó là tràn máu khoang phúc mạc thì không có hình ảnh đặc hiệu nào. Có thể là chúng ta gặp hình ảnh giảm âm, hình ảnh đồng âm và hình ảnh tăng âm nhá. Đây là cái khối máu tụ nên có hình ảnh tăng âm. Ở đây là hình ảnh đồng âm và đây là hình ảnh giảm âm. Rồi, chuyển sang biện luận. Cái thành phần thứ ba của chẩn đoán đó là mức độ tổn thương tạng. Chúng ta sẽ áp dụng phân độ theo AAST. Đây thầy Hiệp hội của Hoa Kỳ. Đầu tiên các tạng, thứ nhất là tạng gan. Với mức độ 1 bao gồm các tổn thương sau. Về đường rách thì là nhỏ hơn 1 cm. Về tụ máu ở dưới bao thì nhỏ hơn 10% ở bề mặt. Độ 2 gồm có đường vỡ là từ 1 đến 3 cm. Và tụ máu trong gan nhé, tụ máu trong nhu mô gan thì nhỏ hơn 10 cm đường kính. Và tụ máu dưới bao là từ 10 đến 50% bề mặt. Như vậy độ 2 có thêm tụ máu trong nhu mô gan. Độ 3 bao gồm có đường vỡ lớn hơn 3 cm. Tụ máu trong nhu mô lớn hơn 10 cm. Hoặc có chảy máu tiếp diễn trong khối máu tụ máu dưới bao là lớn hơn 50% bề mặt. Như vậy độ 3 là có thêm chảy máu tiếp diễn. Về độ 4 là gồm có đứt lìa 25 đến 75% thủy gan. Và có chảy máu tiếp diễn vào trong khoang phúc mạc rất khác biệt so với độ 3 nha. Độ 5 gồm có mất 75% thủy gan. Hoặc có tổn thương các tĩnh mạch lớn của gan như tĩnh mạch chủ, vân vân. Sau đây tôi sẽ giới thiệu một vài hình ảnh theo phân độ chấn thương gan trên CT. Độ 1. Ở đây chúng ta thấy độ 1 với đường vỡ nhỏ hơn 1 cm. Độ 2 với đường vỡ 3 cm. Và độ 3 ở đây chúng ta thấy có dấu hiệu thoát thuốc ở đây và thấy hình ảnh chảy máu tiếp diễn. Với độ 4 thì chúng ta thấy hình ảnh dấu hiệu đứt lìa nhu mô gan và có chảy máu tiếp diễn vào trong khoang phúc mạc. Và độ 5 thì chúng ta thấy dấu hiệu của tổn thương tĩnh mạch gan trái. Tiếp theo là phân độ chấn thương lách. Ở đây cũng là cơ quan dễ tổn thương nhất trong ổ bụng khi chấn thương. AAST cũng chia làm 5 cái độ như sau. Với độ 1 thì đường vỡ là nhỏ hơn 1 cm. Và tụ máu dưới bao là nhỏ hơn 10% bề mặt. Độ 2 có đường rách từ 1 đến 3 cm. Và tụ máu trong nhu mô là nhỏ hơn 5 cm. Tụ máu dưới bao là từ 10 đến 50% bề mặt. Tương tự như gan thì độ 2 có thêm tụ máu trong nhu mô. Và độ 3 thì có đường rách lớn hơn 3 cm. Và tụ máu trong nhu mô là lớn hơn 5 cm. Tụ máu dưới bao lớn hơn 50% bề mặt. Độ 3 thì có kích thước lớn hơn độ 2 thôi chứ chưa có thêm yếu tố mới nào cả.
Về độ 4 thì có thêm yếu tố là chảy máu tiếp diễn trong nhu mô, hoặc có thêm là thông động tĩnh mạch hoặc giả phình động mạch do tổn thương mạch lách, hoặc là mất đi 25 đến 75% mạch của nhu mô lách. Ở đây độ 4 rất khác biệt là có chảy máu tiếp diễn và mất mạch nuôi cho nhu mô lách. Và độ 5 là có chảy máu tiếp diễn vào khoang phúc mạc, hoặc là dập nát lách, hoặc là vỡ lách thành nhiều mảnh. Một cái tạng nữa cũng ít gặp trong chấn thương, đó là chấn thương tụy nhá. Theo AST cũng chia làm 5 độ. Độ 1 gồm có dập nhu mô nhỏ hoặc là rách nhỏ mà không gây tổn thương ống tụy. Độ 2 là dập nhu mô hoặc là rách lớn mà cũng không có tổn thương ống tụy. Đến độ 3 là các tổn thương nhu mô kèm theo tổn thương ống tụy, hoặc là có đứt đôi tụy về phía đuôi nhá, tức là phía trái của động mạch mạc treo chằng trên. Về độ 4 là có đứt đôi tụy ở phía đầu, tức là bên phải của động mạch mạc treo chằng trên, và có tổn thương tới bóng van te. Độ 5 là có dập nát vùng đầu tụy và có chấn thương kèm theo tá tràng. Tuy nhiên, đối với phân loại trên đây thì lâm sàng chúng tôi quan tâm nhiều nhất đó là bệnh nhân có tổn thương của tá tràng kết hợp hay không. Vì nếu có tổn thương tá tràng thì mức độ nặng cũng như chiến lược phác đồ điều trị là khác hẳn so với chấn thương tụy đơn thuần. Và ở slide cuối này chúng ta sẽ biện luận về tổn thương kết hợp nha, cũng như với cái chấn thương bụng kín dựa vào yếu tố lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố chấn thương để chúng ta biện luận. Để phân loại mức độ chấn thương thì lại tùy thuộc vào từng cơ quan bộ phận bị tổn thương mà chúng ta có những cái tiêu chuẩn chúng ta áp dụng, chứ không phải là chúng ta nói thế này, nói theo em nghĩ thế này, em nghĩ thế kia là được đâu nha. Bài chúng ta đến đây là tạm dừng, và hy vọng các bạn học hành chăm chỉ làm nền tảng cho các phần tiếp theo điều trị chấn thương bụng kín, cũng như là nền tảng trong quá trình thực hành lâm sàng sau này để hạn chế thấp nhất tai biến, biến chứng trong quá trình điều trị cho bệnh nhân, cũng như là bảo vệ chính bản thân mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.